Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 121, sau khi từ trong khói lửa mịt mù đi ra, Thạch Hạo vô cùng tức giận. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền ra tay. Lấy tốc độ cùng sự mạnh mẽ, Thạch Hạo đã liền chấn bay tên kia đi. Sau đó, xuyên qua lớp khói bụi, Thạch Hạo phóng sát tới người tên kia. Thấy vậy, tên đó sợ hãi liền cầu xin Thạch Hạo tha mạng. Nghe thấy những lời này, Thạch Hạo đột nhiên dừng lại. Sau đó, anh ấy liền ép tên kia nói ra một vài thông tin cần thiết về Lôi Kích Mộc. Bởi thế, tên kia không dám giấu giếm mà nói ra toàn bộ những gì mình biết. Còn ở tại bên ngoài lối ra tiến vào bí cảnh Thiên Nguyên, nguyên lão của các giáo bảo vệ tế đàn cũng đang trò chuyện rất hăng say. Lúc này, họ đang suy đoán xem đại giáo nào có được thu hoạch to lớn nhất, sơ đại nào sẽ quật khởi quét ngang đối thủ. Bất chợt, tin tức về Thạch Hạo truyền ra đã làm bọn họ không khỏi sợ hãi. Không ai tin được một sơ đại lại xuất hiện ở đó. Trở lại với Thạch Hạo, sau khi biết một vài thông tin quan trọng, anh ấy liền nhìn về phía trước, nơi Lôi Kích Mộc đang tọa lạc. Suy nghĩ một hồi, Thạch Hạo liền nhắm chặt hai mắt để cảm nhận vị trí của đám người kia. Bởi vậy, khoảng không cứ thế trôi đi. Lúc này, đám người Xích Lăng Không sau khi bước qua những bậc đá, bọn họ đã tiến dần vào sâu bên trong một cái sơn cốc rộng lớn. Ở bên trong đó, Xích Lăng Không cũng liền nhắc nhở đám người đi cùng mình và nói cho họ biết một chút thông tin về cái cây cổ thụ kia. Sau đó, khi nói xong xuôi, bọn chúng cũng liền phóng người về phía trước, xuyên qua hang động và tiến tới vị trí của Lôi Kích Mộc. Ở phương xa, cảm nhận được đám người kia đang hành động, Thạch Hạo cũng liền lao theo phía sau cẩn thận quan sát. Còn Xích Lăng Không, chỉ sau đoạn thời gian ngắn, hắn ta cũng tới được gần tới Lôi Kích Mộc. Ngay lập tức, hắn ta liền dùng toàn lực để phá bỏ cấm chế. Nương theo đó, từ trên trời cao, một luồng ánh sáng kèm theo lôi điện bạo phát đã liền từ trên trời đánh xuống. Lúc này, hào quang kinh khủng bao phủ bầu trời, một vụ nổ ầm ầm bạo phát đã làm toàn bộ trận pháp bị phá bỏ. Thế vậy, Xích Lăng Không vui sướng, ngay lập tức hắn ta liền tiến tới đoạt lấy Lôi Kích Mộc. Thế nhưng, đúng vào lúc đó, Thạch Hạo liền xuất hiện. Trong tay anh ấy, quyền cước đã liền phát sáng. Sau đó, một đòn đánh ra, Thạch Hạo liền đánh cho Xích Lăng Không thương nặng. Bởi vậy, tên kia sợ hãi cũng liền chạy trốn ra bên ngoài. Thế vậy, đám trưởng lão của cung hỏa ma đã liền tiến tới. Sau đó, bọn họ liền hỏi Xích Lăng Không chuyện về Thạch Hạo. Thế nhưng đáng tiếc, thông tin về Thạch Hạo chỉ là con số không mà thôi. Bởi vậy, bọn họ đã liền đặt cho Thạch Hạo cái tên Ma Vương. Còn một vài người, họ bất chợt nhớ tới cái tên Hoang khi trước. Nhất thời, một cuộc bàn tán sôi nổi cũng liền diễn ra. Ở bên cạnh, vợ chồng Thạch Tử Lăng cũng vô cùng lo lắng cho đứa con của mình. Còn Thạch Hạo, sau khi đánh trọng thương Xích Lăng Không, nhìn về phía Lôi Kích Mộc, anh ấy có cảm giác nó đã bị bao phủ bởi một màu đen kịt. Sau đó, nó cũng liền biến đổi, trên thân của nó xuất hiện một bộ khung xương khổng lồ mang theo đầy sát khí. Có lẽ, Lôi Kích Mộc giờ đây đã hoàn toàn thức tỉnh. Lúc này, nó đã trở lại thành ma huyết quỷ thần thụ trong truyền thuyết. Trên cái chuyện này, Thạch Hạo kinh ngạc. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền nhanh chóng phóng tới vị trí huyết ma quỷ thần thụ tọa lạc. Tuy nhiên, đang phi hành trên không trung, Thạch Hạo dường như phát hiện ra một điều gì đó bất thường. Bởi vậy, anh ấy đã liền dừng lại. Sau đó, nhìn về phía cây cổ thụ, Thạch Hạo chứng kiến một đám côn trùng số lượng tới hàng ngàn con từ đó bay ra, lao thẳng về phía mình tấn công. Thế vậy, Thạch Hạo giật mình, anh ấy ngay lập tức phóng người đi, chạy thoát khỏi nơi này. Còn ở phía sau, đám côn trùng lao theo với tốc độ kinh khủng. Trong khoảnh khắc ấy, bọn chúng như ong vỡ tổ vây lấy Thạch Hạo. Lúc này, tình hình là rất nguy hiểm, đám côn trùng kia vô cùng hung hãn. Bởi vậy, sau một hồi trốn chạy, Thạch Hạo đã quyết định sẽ diệt sạch bọn chúng. Nương theo đó, từ trên tay anh ấy, một luồng ánh sáng vàng lên, vận lực trong cơ thể, một cước đánh ra, Thạch Hạo liền khiến vô số con côn trùng kia tan xác và rơi xuống mặt đất. Tuy nhiên, số lượng đám côn trùng này quá đông, ngay khi Thạch Hạo tấn công, nó đã liền hình thành đội hình vây lấy Thạch Hạo. Liệu rằng Thạch Hạo sẽ làm cách nào để thoát ra đây? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Đến đây thì hết tập 122 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại.